Chào mừng bạn đến với kênh Trần Thến Review. Con lợn rừng này đã trúng liên tiếp 3 mũi tên nhưng vẫn ngoan cường bỏ chạy, phải mất tròn 2 ngày truy đuổi không ngừng nghỉ. Người thợ săn mới có thể vác chiến lợi phẩm trên vai trong niềm vui chiến thắng. Nhưng cuộc săn nghẹt thở ấy đã diễn ra như thế nào? Hãy cùng quay lại ngày thứ 5 của hành trình sinh tồn. Sau nhiều ngày chỉ sống nhờ cá nướng, Thiết Nam còn săn được một con cú rừng. Bữa ăn nóng hổi giúp anh nhanh chóng hồi phục thể lực, chuẩn bị cho cuộc săn lớn nhất từ trước đến nay. Điều đáng chú ý hơn cả chính là chiếc nỏ tự chế được mang theo sau lưng, từng thanh tre được gọt giũa vô cùng tỉ mỉ, đảm bảo thân tên vừa thẳng vừa nhẵn tuyệt đối. Đầu mũi tên còn được tôi luyện trên lửa lớn để đạt độ cứng và độ sắc tối đa. Công đoạn cuối cùng là tạo rãnh ở phần đuôi, rồi gắn cánh ổn định đường bay. Thay vì dùng dây buộc thông thường, Thiết Nam lại sử dụng chính mái tóc dài của mình. Cách làm này giúp phần đuôi nhẹ hơn, đồng thời tăng đáng kể tầm bắn của mũi tên. Nếu thấy những hành trình sinh tồn như thế này hấp dẫn, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Trần Thến Review và bật chuông thông báo. Mọi thứ đã sẵn sàng. Liệu hôm nay anh sẽ săn được con mồi nào, hay lại phải trắng tay trở về? Thiết Nam bắt đầu lần theo từng dấu vết trong rừng. Một bãi đất mềm đã lập tức thu hút sự chú ý của anh. Khắp nơi đều in đầy dấu chân lợn rừng, và chúng rõ ràng chỉ mới xuất hiện cách đây không lâu. Có vẻ như vận may đã mỉm cười. Từng bước một, anh bình tĩnh lần theo dấu vết, phán đoán chính xác hướng di chuyển của con mồi. Lúc này chỉ cần một sơ suất nhỏ, mọi công sức đều có thể đổ sông đổ biển. Dựa vào độ mới của dấu chân, con lợn rừng chắc chắn đang ở rất gần. Sau hơn 1 giờ âm thầm bám theo, Thiết Nam cuối cùng cũng phát hiện mục tiêu bên cạnh một tảng đá lớn. Dù chỉ là một con lợn rừng còn khá non, nhưng số thịt của nó cũng đủ giúp Thiết Nam sống khỏe thêm nhiều ngày. May mắn là con mồi vẫn chưa hề phát hiện ra mối nguy đang đến gần. Thiết Nam nhẹ nhàng áp sát, đến khoảng cách chỉ còn chừng 15 mét, anh nhanh chóng hạ thấp người, từ từ nâng chiếc nỏ lên. Mũi tên đã vào vị trí, đầu ngắm khóa chặt mục tiêu. Tiếng nỏ bật vang giữa khu rừng tĩnh lặng, phát bắn chuẩn xác khiến mũi tên găm thẳng vào cơ thể con lợn rừng. Đau đớn bất ngờ khiến nó lao đi như phát điên. Thiết Nam lập tức tăng tốc truy đuổi. Anh biết con mồi bị thương sẽ không thể chạy quá xa, nhưng nếu chậm một bước, mọi công sức sẽ tan biến. Điều anh cần là thêm một vài phát bắn nữa, bởi với chiếc nỏ tự chế này, hạ gục con mồi chỉ bằng một mũi tên gần như là điều không thể. Cách duy nhất là liên tục gây thương tích để bào mòn sức lực của nó theo thời gian. Không lâu sau, con mồi lại xuất hiện. Nó đang đứng thở dốc trong một bụi cây rậm. Mũi tên đầu tiên vẫn còn cắm trên thân. Thiết Nam lặng lẽ áp sát, nâng nỏ thêm một lần nữa. Mũi tên thứ hai lập tức rời dây. Lần này nó cắm thẳng vào vùng cổ của con lợn rừng. Tuy chưa thể kết liễu ngay lập tức, nhưng vết thương ấy khiến con mồi mất máu nghiêm trọng. Trong cơn hoảng loạn, nó tiếp tục lao sâu vào khu rừng. Thiết Nam vẫn không bỏ cuộc, quyết tâm bám theo đến cùng. Giờ đây, đó là cuộc chiến của ý chí và sức bền. Ai cạn sức trước sẽ là kẻ thất bại. Thế nhưng sau gần 1 ngày truy đuổi, Thiết Nam cũng đã bắt đầu kiệt sức. Bầu trời dần chìm trong bóng tối, việc tiếp tục truy tìm trở nên quá nguy hiểm. Anh quyết định nhóm lửa nghỉ qua đêm. Đêm nay, anh sẽ nghỉ bên đống lửa để lấy lại sức, bởi bình minh ngày mai sẽ quyết định thành bại của cả cuộc săn. Trời vừa theo dấu vết con mồi, một vệt máu trên phiến đá đã mang đến hy vọng vô cùng lớn. Nhìn màu sắc và mức độ đông lại của máu, anh khẳng định con mồi vẫn còn ở gần. Tiếp tục men theo từng vệt máu, vết thương ở cổ khiến lợn rừng không ngừng mất máu trên đường chạy. Và rồi, con mồi cuối cùng cũng xuất hiện. Nó nằm bất động dưới một gốc cây nhỏ. Sau 1 ngày 1 đêm chống chọi, con lợn rừng đã hoàn toàn kiệt sức. Quan sát kỹ hơn, trên cơ thể vẫn còn nguyên 2 mũi tên từ cuộc truy đuổi hôm qua, không hề có dấu vết bị thú dữ tấn công. Điều đó chứng tỏ những mũi tên của Thiết Nam đã quyết định kết cục của con mồi. Dẫu vậy, để bảo đảm an toàn tuyệt đối, anh vẫn giương nỏ lần cuối. Mũi tên thứ 3 lao thẳng xuống gáy con lợn. Đây là cách ngăn chặn mọi khả năng phản công bất ngờ. Khi nhấc thử chân trước của con mồi, Thiết Nam biết mình đã có nguồn thực phẩm dồi dào. Nụ cười mãn nguyện cuối cùng cũng hiện lên sau 2 ngày truy đuổi đầy gian nan. Thiết Nam đưa chiến lợi phẩm đến một địa điểm thích hợp để sơ chế. Đó là một lòng suối đã cạn nước, với khoảng không rộng rãi, đủ thuận tiện cho mọi công đoạn. Anh nhẹ nhàng rút mũi tên đầu tiên ra khỏi thân lợn rừng. Trong khi đó, 2 mũi tên cắm ở vùng cổ mới chính là đòn đánh chí mạng. Một khúc gỗ khô lớn được dùng để tạo ra lượng than hồng dồi dào. Đây là cách nhanh nhất để loại bỏ lớp lông dày của lợn rừng. Anh đặt cả con lợn lên đống lửa, vừa hơ nóng, vừa cẩn thận cạo sạch từng mảng lông. Sau hơn 1 giờ làm việc liên tục, toàn bộ lớp lông cuối cùng cũng được xử lý sạch sẽ. Tiếp đó, anh mang con mồi đến bên dòng suối, nguồn nước trong vắt giúp việc làm thịt và vệ sinh trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Nội tạng được lấy ra trước tiên, sau đó rửa sạch cẩn thận từng phần, ngay cả lòng non và lòng già cũng được làm sạch rồi cuốn lên những thanh tre dài, sau đó đặt trực tiếp lên than hồng để nướng. Riêng phần nội tạng còn lại được bày lên một chiếc vỉ riêng, bởi với người sinh tồn dày dạn kinh nghiệm, không có bộ phận nào của con mồi bị lãng phí, thậm chí nhiều phần còn giàu dinh dưỡng hơn cả thịt. Cuối cùng, Thiết Nam dựng một chiếc giá nướng hình tam giác khổng lồ, toàn bộ thân lợn rừng được buộc cố định lên nó. Quá trình hun khói sẽ kéo dài nhiều giờ, để thịt khô dần và bảo quản được lâu hơn. Khi mọi việc đã hoàn tất, những xiên lòng đầu tiên cũng vừa chín tới, màu vàng óng hấp dẫn, khiến Thiết Nam không thể chờ thêm được nữa. Anh cắt từng miếng nhỏ vừa ăn, rồi thong thả thưởng thức. Chỉ sau khoảng 20 phút, cả xiên lòng nướng thơm lừng đã sạch không còn một miếng. Trong khi đó, mẻ nội tạng thứ hai cũng dần chín đều. Một bữa tiệc giữa núi rừng đúng nghĩa giờ đây mới thực sự bắt đầu. Hãy nhìn phần gan lợn rừng vừa chín tới này, chỉ cần cắn một miếng là vị ngọt lan tỏa khắp đầu lưỡi. Sau chuyến săn đầy thử thách, Thiết Nam cuối cùng cũng tích trữ được lượng thực phẩm đáng mơ ước, nhưng rời nơi trú ẩn đã quá lâu. Liệu căn nhà tre của anh vẫn còn nguyên vẹn chứ? Những tảng thịt lợn rừng đang được hun khói trên lửa lớn, đủ làm nguồn thức ăn cho cả tuần tới, kết hợp cùng cua suối và cá tươi trong rừng. Bữa ăn sinh tồn giờ đây chẳng khác nào một bữa tiệc thịnh soạn. Miếng thịt đã khô được gần một nửa, nội tạng cũng vừa chín tới. Đây chính là thời điểm ngon nhất để thưởng thức.
cắn một miếng thật lớn. Mọi mệt mỏi sau 2 ngày truy đuổi dường như tan biến, nguồn năng lượng cũng nhanh chóng được hồi phục. Tuy nhiên, nếu tiếp tục hun khói ngay tại thung lũng này, một cơn mưa bất chợt có thể phá hỏng tất cả. Vì vậy Thiết Nam quyết định quay trở về hang đá. Anh dùng những tàu lá chuối sạch lót phía dưới, rồi chia nhỏ con lợn để thuận tiện cho việc vận chuyển. Nhìn cách anh xẻ thịt, không ít người sẽ nghĩ đây là một người đồ tể chuyên nghiệp, từng đường cắt đều vô cùng chính xác và dứt khoát. Sau đó anh tiếp tục chặt thêm vài cây tre để tự tay đan một chiếc giỏ mang toàn bộ số thịt về hang. Với Thiết Nam, đây chỉ là một công việc rất đơn giản, bởi kỹ năng đan lát của anh luôn được xem là thuộc hàng đỉnh cao trong giới sinh tồn. Quan sát từng nan tre được sắp xếp ngay ngắn, khoảng cách giữa các mắt đan gần như đồng đều tuyệt đối. Chỉ sau khoảng nửa giờ, một chiếc giỏ tre chắc chắn đã hoàn thành. Những miếng thịt được chia thành từng phần vừa phải, xương lớn cũng được loại bỏ bớt, toàn bộ số thịt được xếp gọn vào giỏ, sau đó buộc thêm 2 quai đeo chắc chắn. Mọi thứ cuối cùng cũng đã sẵn sàng và Thiết Nam phải nhanh chóng trở về trước khi màn đêm buông xuống. Lúc này, Thiết Nam đã có một quyết định hoàn toàn mới, có lẽ anh sẽ không quay lại căn nhà tre trước kia nữa. Những chuyến săn thành công liên tiếp đã mở ra cho anh một hành trình sinh tồn rộng lớn hơn. Đối với Thiết Nam, việc ở mãi một nơi không phải là điều anh theo đuổi, tự do khám phá những vùng đất hoang dã mới chính là niềm đam mê lớn nhất của anh. Sau hơn 4 giờ băng rừng vượt suối, Thiết Nam cuối cùng cũng trở về hang an toàn. Việc đầu tiên cần làm là bảo quản toàn bộ số thịt lợn rừng, nếu để qua một đêm trong thời tiết nóng ẩm, mọi công sức săn bắt có thể sẽ trở nên vô ích. Anh nhanh chóng dựng lại chiếc giá hun khói, rồi treo từng miếng thịt lên bằng những thanh tre chắc chắn. Ngọn lửa được giữ ổn định, giúp thịt khô dần và bảo quản được trong thời gian dài. Một ngày mới lại bắt đầu. Bữa sáng hôm nay là một dẻ sườn lợn rừng chất lượng, chỉ nhìn thôi cũng đủ khiến ai cũng thèm. Sau 30 phút nướng trên than hồng, lớp mỡ bên trong bắt đầu chảy ra thơm lừng, đã đến lúc thưởng thức thành quả. Thiết Nam cắt từng thớ thịt theo đúng đường gân, rồi chia thành những miếng vừa ăn. Miếng sườn mềm mọng, đan xen từng lớp nạc và mỡ vô cùng hấp dẫn. Ngay khi đưa vào miệng, hương thơm béo ngậy lập tức lan tỏa khắp khoang miệng. Có lẽ không phải đầu bếp nhà hàng, mà chính những người sinh tồn mới hiểu rõ cách giữ chọn hương vị của thực phẩm. Phần thịt còn lại vẫn tiếp tục được hun khói, còn Thiết Nam lại chuẩn bị bước vào chuyến khám phá mới. Không xa nơi trú ẩn, một con suối trong vắt hiện ra, làn nước mát lạnh nhanh chóng xua tan mệt mỏi. Thế nhưng chỉ một cái ngoái đầu, anh đã phát hiện một nguồn thực phẩm còn hấp dẫn hơn đang chờ phía trước. Ẩn dưới những khe đá là cả một đàn cua suối béo chắc đang chờ được khám phá. Chỉ cần nhẹ nhàng lật từng phiến đá, Thiết Nam đã dễ dàng bắt được những con cua đầu tiên. Nếu một chỗ đã có cua, thì chắc chắn khu vực này còn nhiều hơn thế. Anh tiếp tục tìm kiếm dọc theo dòng suối, kiểm tra từng khe đá một cách vô cùng tỉ mỉ. Những con cua lớn lên giữa dòng nước mát lạnh, có lớp vỏ cứng nhưng phần thịt lại cực kỳ săn chắc và ngọt. Không chỉ đơn giản là tìm được thức ăn, điều khiến người xem thích thú hơn cả là cách Thiết Nam tận hưởng cuộc sống giữa thiên nhiên. Mỗi lần anh lật đá đều mang đến cảm giác hồi hộp như đang mở một món quà bất ngờ. Khi đã bắt được 8 con cua, anh quyết định quay về hang. Mỗi xiên 4 con, 2 xiên cua nướng nhanh chóng được chuẩn bị. Khó ai có thể cưỡng lại món ăn hấp dẫn này, con nào cũng chắc thịt và đầy gạch vàng óng. Đã tìm thấy một dòng suối giàu tài nguyên như vậy, thì tất nhiên Thiết Nam sẽ không bỏ lỡ thêm bất kỳ cơ hội nào. Mục tiêu tiếp theo là những con cá suối hoang dã, dù kích thước không lớn, nhưng thịt của chúng lại nổi tiếng thơm ngon. Ở nhiều nơi, loại cá này có giá bán rất cao, trong khi Thiết Nam lại có thể tự tay đánh bắt ngay giữa rừng. Anh chọn những ống tre dài để làm bẫy cá, phần đuôi ống được khoét lỗ để nước lưu thông, sau đó đan thêm một chiếc nắp đặc biệt, giúp cá chui vào nhưng rất khó bơi ngược ra ngoài. Ít giun đất được dùng làm mồi, rồi cẩn thận đặt vào từng chiếc bẫy tre. Quay trở lại dòng suối, anh lựa chọn những đoạn nước chảy nhẹ, đó là nơi cá thường xuyên tìm đến kiếm ăn. Mỗi chiếc bẫy đều được cố định rất chắc chắn, để không bị dòng nước cuốn trôi. Giờ đây, Thiết Nam gần như không còn phải lo thiếu thực phẩm, mọi thứ đều diễn ra đúng kế hoạch, khiến anh hoàn toàn yên tâm tận hưởng cuộc sống sinh tồn. Sau bữa tối ấm cúng, anh ngồi bên ánh lửa bập bùng, rồi chậm rãi ngả lưng trên chiếc nệm lá cọ tự làm.